mến chào cả nhà mình ha Hôm nay à, Yến sẽ hát chai cho mấy anh chị và các bạn nghe một bài giọng cổ à, Bài giọng cổ có tên là Tình Mẹ Hát chai em có đèn nha Mời mấy anh chị và các bạn cùng nghe ha Trên chuyến xe đò vừa qua từng cây xuống vẫn lăn nhanh sao lòng còn thấy chậm vì sớm mong gặp lại đấng sanh thành được nhìn dáng mẹ thân yêu trong giấc ngủ hiền lành trên chiếc vòng đông đưa kéo kèn mẹ thường nằm ru dẫn cho con ồ ơ gió mùa thu mẹ ru con ngủ nằm canh chài thức đủ vừa nằm văn mùng ung mũi cho tầm đụng đụng suốt đêm ngày nằm chưa nóng chiếu mẹ lo trong đầu tưới tiêu ba đi soi ơn nhái bầu chẳng hiu mẹ ngồi da lưới đàn lờ ba lo sửa lại bờ rào dèo xiêu đồng vợ đồng chồng tác biến đông cũng càng câu hát ngôi sao thấm đượm ân tình giải nắng dầm sương ba nhóm bền liệt trên giường đường vô nghĩa trang gặp gần ba đi không còn trở lại hàng lao gió lại sạc sào Nỉ non côn trùng tấu nhạc Mẹ trong đèn lặng nhìn hình ba nguyên mắng dòng nướng mắng tuôn xa Sợ phá giấc con không dám lên tiếng không Giờ lưng mẹ thơm khòm tóc đã nhạt màu đen tiếng con lên đường môi già rung rung không nói nên cầu con gán giữ gìn thân gái một mình thành đô trăm lối cảm bảy muôn nơi nắng che mưa đầy coi chừng ngựa xe bấm ông theo nhiệm cầu tre dắt tay không rời con đi trường học trường đời mẹ đi lẻ loi Giờ lắng nhìn hàng cây trước lá Có non chùm lối mẹ xa con rồi Con cha con mẹ thì hơn Mất cha mất mẹ như đàn đứng dây Mẹ tôi tóc bạc dai gầy Thiếu cơm manh áo nhưng đầy tình